Câu chuyện bắt đầu từ một cô bé. Đêm khuya, cô bé đột ngột nghe thấy một âm thanh kỳ lạ. Tò mò, cô bước đến cửa sổ để nhìn xuống dưới. Không ngờ rằng món đồ chơi của em trai lại bỗng dưng xuất hiện dưới hồ bơi. Cô định dùng vợt để vớt đồ chơi lên, ai ngờ một lực vô hình đã đẩy cô rơi tõng xuống hồ. Đúng lúc đó, người mẹ đột ngột xuất hiện bên bờ hồ. Cô bé vội vàng ngoi lên mặt nước, nhưng chỉ trong nháy mắt, bóng mẹ đã biến mất không còn một dấu vết. Đúng lúc cô bé đang dựng tóc gáy kinh hãi, đèn dưới hồ bơi đột nhiên nhấp nháy lên hồi, còn món đồ chơi thì như có mắt, lao thẳng về phía cô. Thấy khoảng cách không xa, cô định bơi tới lấy đồ chơi, không ngờ ngay khoảnh khắc tay chạm vào đồ chơi, thoát cái. 15 năm đã trôi qua, cầu thủ bóng chày Tiểu Song cùng gia đình đến xem nhà ở vùng ngoại ô. Gần đây vì chấn thương, anh buộc phải giải nghệ và muốn đưa cả nhà về sống ổn định một chỗ. Nhưng sau khi môi giới dẫn Tiểu Song xem mấy căn nhà, anh vẫn chưa ưng căn nào. Cho đến hôm đó, khi đi ngang qua một khu dân cư, Tiểu Song tình cờ phát hiện có một ngôi nhà đang giao bán. Anh liền nhờ vợ là Đại Mỹ liên hệ với môi giới ngay. Ngôi nhà đúng là rộng lớn, sau nhà còn có một hồ bơi khổng lồ. Tiếc rằng do lâu năm không tu sửa, mặt nước đã đục ngầu như bùn lầy. Tiểu Song nhìn một cái là mê hồ bơi ngay, nhưng Đại Mỹ khuyên anh nên suy nghĩ kỹ hơn, mua nhà đâu phải chuyện mua rau. Hôm sau khi Tiểu Song đi tái khám, anh vẫn không thôi nghĩ đến ngôi nhà đó. Cuối cùng, Tiểu Song vẫn quyết định mua căn nhà ấy. Nay hôm dọn đến, họ đã bắt tay vào cải tạo ngôi nhà. Việc đầu tiên là cái hồ bơi ở sau nhà. Khi Tiểu Song đang dọn miệng cống thoát nước, anh cảm thấy bên trong có thứ gì đó đang bít chặt. Theo phản xạ, anh thò tay sâu dần vào trong. Bỗng anh thét lên một tiếng thất thanh và vội giật tay rút ra. Chỉ thấy lòng bàn tay xuất hiện một vết thương dì máu đỏ tươi. Chưa kịp để Tiểu Song phản ứng, lượng lớn nước bẩn đen ngòm đã ồ ạt tràn ra từ miệng cống. Không còn cách nào khác, họ đành phải gọi thợ đến. Thợ xuống kiểm tra, phát hiện bể nước này bên dưới thông với mạch nước ngầm, tức là suối nước nóng thiên nhiên. Chỉ cần khử trùng đúng cách là họ có thể ngâm suối nóng ngay tại nhà. Không lâu sau, nước hồ đạt chuẩn. Dù đã tốn thêm một khoản tiền không nhỏ, nhưng Đại Mỹ thấy tất cả đều xứng đáng. Đêm khuya không ngủ được, cô ra hồ bơi. Không ngờ con mèo nhỏ trong nhà khi tiến gần đến hồ, liền quay đầu bỏ chạy. Đại Mỹ nghĩ mèo vốn dĩ sợ nước nên chẳng để tâm, nhưng ngay khi cô tiếp tục bơi, bỗng dưng xuất hiện thêm một bóng người bên bờ hồ. Đồng thời, đèn dưới hồ bơi bắt đầu chập chờn như sắp tắt. Đại Mỹ thấy vậy lập tức leo lên bờ. Kỳ lạ thay, đèn lại sáng trở lại bình thường. Trong lòng cô dâng lên một nỗi bất an mơ hồ, cảm giác nơi này có gì đó không ổn. Trở vào phòng, Đại Mỹ thấy chồng và các con đều đang ngủ say. Cô lay chồng thức dậy, hỏi một câu: vừa rồi anh có ra hồ bơi không? Nhận được câu trả lời phủ định, lòng Đại Mỹ càng thêm hoảng loạn. Cô nói hôm sau phải gọi người đến kiểm tra đèn và tiện thể thử bạt lên hồ bơi. Cũng trong lúc đó, con mèo trong nhà đã mò ra đến tấm và nhảy bên hồ. Mèo vốn có giác quan rất nhạy bén, vừa tiến gần đến hồ là lông nó dựng đứng cả lên. Sáng hôm sau lũ trẻ chạy ra nhìn thì không thấy con mèo đâu nữa, chỉ còn lại một chiếc vòng cổ đang bồng bềnh trên mặt nước. Tiểu Song khom xuống nhặt chiếc vòng, nhưng ngay khoảnh khắc tay chạm vào nước, anh bỗng cảm thấy một điều gì đó kỳ lạ. Về phòng, anh từ từ tháo băng ra và kinh ngạc phát hiện vết thương ở tay mấy ngày trước đã lành hẳn. Tiểu Song lập tức nhận ra hồ bơi trước mắt có lẽ thực sự ẩn chứa một năng lực huyền bí nào đó. Nhưng để Đại Mỹ yên tâm, anh vẫn mua tấm bạt về, phủ kín lên mặt hồ. Sau một thời gian điều trị và nghỉ dưỡng, hai vợ chồng đi tái khám thì bác sĩ thông báo cơ thể Tiểu Song đang hồi phục. Đây đúng là một phép màu. Tiểu Song mới chỉ ngâm mình vài ngày dưới suối nóng mà không chỉ thân thể hồi phục bình thường, thể lực dường như trở lại đỉnh cao. Hôm sau, cậu con trai nhỏ mời Tiểu Song ra hồ bơi chơi cho ném đồng xu. Lúc đó Tiểu Song đang mải luyện tập nên tiện tay vẽ một khuôn mặt cười lên đồng xu bằng bút ký, rồi nói lát nữa sẽ ra. Sau đó Tiểu Đặc dán đồng xu vào đồ chơi, rồi cùng đồ chơi lặn xuống đáy hồ. Ngay khoảnh khắc cậu chìm xuống nước, một bóng người xuất hiện bên mép hồ, đồng thời một đồng xu bị ném xuống nước. Tiểu Đặc tưởng là Tiểu Song, nhưng khi ngoi lên nhìn, bên hồ không có một bóng người nào. Cậu tiện tay lấy kính bơi, chuẩn bị lặn xuống tìm lại đồng xu. Sau khi Tiểu Đặc tìm đủ hết, cậu ngẩng đầu nhìn lên, thì thấy một bóng hình xuất hiện trên bờ. Nhưng khi cậu leo lên, bóng hình đó lại biến mất một lần nữa. Tiểu Đặc hốt hoảng, bản năng khiến cậu hít vào dưới tấm và nhảy, run rẩy quan sát xung quanh. Một giọng nói yếu ớt vang lên. Tiểu Đặc dò theo tiếng động bơi đến và sửng sốt khi thấy đồ chơi của mình ở đó. Từ bên trong liên tục vọng ra giọng một cô bé. Cô bé nói tên mình là Lợi Bồi Ca, đang tìm học. Tiểu Đặc duỗi tay ra lấy đồ chơi, không ngờ trên đồ chơi lại quấn đầy từng lọn tóc rối. Tiểu Đặc thấy lạ, vừa định gỡ đám tóc ra, Tiểu Đặc kinh hãi lùi lại liên tục. Cô vội vàng chạy vào kể lại mọi chuyện cho mẹ nghe, chuyện liên quan đến tính mạng con trai. Đại Mỹ không dám xem thường,
Cô vội tìm Tiểu Song, ai ngờ Tiểu Song lại cho rằng có lẽ đó chỉ là trò nghịch ngợm của kẻ hàng xóm. Sau đó đại mỹ đề xuất mời hàng xóm tổ chức một bữa tiệc hồ bơi, biết đâu cho bọn trẻ vui chơi thỏa thích một ngày, những chuyện kỳ lạ sẽ tự biến mất. Tiểu Song nghe xong liền đồng ý. Với đề nghị đó, hôm sau vợ chồng Tiểu Song có việc phải ra ngoài dự tiệc, nên dặn các con ở nhà ngoan ngoãn. Họ vừa bước ra khỏi cửa, cô con gái lớn là Tiểu Nhất đã lập tức dẫn bạn trai tên Tiểu Hắc về nhà, còn đe dọa Tiểu Đặc không được hé miệng. Sau đó Tiểu Nhất và Tiểu Hắc xuống hồ chơi trò đuổi bắt nhau trong làn nước. Không ngờ chơi được nửa chừng, Tiểu Hắc bỗng lặng lẽ leo lên bờ. Tiểu Nhất vốn là đứa thật thà, dù xung quanh đã im ắng hoàn toàn, cô vẫn không chịu mở mắt ra, cứ theo cảm giác từng bước lội xuống vùng nước sâu. Khi cô hé mắt nhìn, thì giật mình thấy trước mắt hiện ra một bóng người. Tiểu Nhất lao thẳng tới nhưng chỉ với được khoảng không. Cô tưởng Tiểu Hắc đang trêu đùa, liền lao đầu lặn xuống, nhưng bơi mãi mấy phút vẫn không chạm được đáy. Tiểu Nhất vất vả lắm mới ngoi lên được mặt nước. Tiểu Hắc đột nhiên xuất hiện, hỏi cô vừa rồi ở dưới làm gì. Tiểu Nhất vẫn chưa hết hồn, hỏi lại xem anh có nhìn thấy thứ gì dưới đáy nước không. Tiểu Hắc bối rối, rồi nói chắc Tiểu Nhất bị máy hút bể bơi cuốn vào chân thôi. Bỗng dưng trong phòng vang lên tiếng của Tiểu Đặc, hóa ra bố mẹ đã về. Tiểu Hắc hoảng hốt quay đầu bỏ chạy. Sang ngày hôm sau, Tiểu Đặc gõ cửa phòng Tiểu Y, hỏi tối qua cô nhìn thấy gì trong hồ bơi, nhưng Tiểu Y không chịu nói gì cả. Tiểu Y không muốn quay lại cảnh sống nay đây mai đó như trước, nên bắt Tiểu Đặc không được kể chuyện quái lạ ở hồ bơi cho ai nghe. Tiệc hồ bơi bắt đầu, Tiểu Đặc vẫn không yên tâm, liền kiếm máy quay đặt trước cửa sổ để ghi lại những điều kỳ lạ ở hồ bơi. Cùng lúc đó, dưới hồ đã chật kín người, đại mỹ và mấy người hàng xóm bận rộn thái hoa quả trong bếp. Đúng lúc đó, một cậu bé tên A Thái tìm đến Tiểu Song xin chữ ký. Đã lâu lắm Tiểu Song không được ai xin chữ ký. Hứng khởi, anh dẫn A Thái ra hồ bơi cùng với một cặp cha con khác chơi trò chơi. Phía bên kia, người hàng xóm nữ trong lúc nói chuyện với đại mỹ vô tình lỡ miệng nói rằng trước khi họ dọn vào đây, nơi này từng xảy ra một vụ án mạng. Cô con gái nhỏ của chủ nhà trước đã chết đuối trong hồ bơi. Tên cô bé đó có phải là Rebecca không? Cảnh quay chuyển sang, Tiểu Song dẫn A Thái giành chiến thắng trong trận đấu. Cảnh đó vừa hay bị Tiểu Đặc ghi lại được, cậu lập tức tìm mẹ để trình bày sự việc. Lúc này bố của A Thái cũng nhận ra có điều gì đó không ổn, vội nhảy xuống kéo con trai lên, nhưng anh phát hiện trên đùi con trai có hai vết hàn đỏ như bị siết chặt. Nhờ sự giúp đỡ của hàng xóm, Tiểu Song cũng được cứu lên. Trong chốc lát, dân xóm hỗn loạn hoàn toàn, bữa tiệc tan tác trong tủ thờ. Sau đó A Thái kể lại cho bố nghe, Tiểu Song có vẻ như đã cố tình dìm chết cậu. Dù đại mỹ ra sức giải thích Tiểu Song không cố ý, nhưng hai gia đình vẫn từ đó mà cắt đứt quan hệ. Đại mỹ nhớ lại lời người hàng xóm, liên hệ với chuyện cô bé mà Tiểu Đặc nhắc đến mấy hôm trước. Cô bỗng cảm thấy lạnh sống lưng, nhất quyết không chịu tiếp tục ở lại nơi này nữa. Ai ngờ xe chưa kịp ra khỏi cổng, chuyện bất ngờ đã ập đến. Tiểu Song đột ngột thở không ra hơi, trên cổ nổi lên những đường gân đen kỳ dị. Đại mỹ đành phải từ bỏ kế hoạch chuyển đi. Không ngờ đúng lúc đó, Tiểu Song lại thốt ra một câu khiến cô giận cả người. Sau đó đại mỹ lập tức gọi máy bơm cạn sạch toàn bộ nước trong hồ. Trong hoàn cảnh này, người duy nhất có thể chèo chống cả gia đình chỉ có đại mỹ. Cô tranh thủ hôm sau đi làm, tra cứu hồ sơ những chủ nhân trước đây của ngôi nhà. Cô phát hiện ra chỗ thiếu đứa bé tên Lợi Bối Ca đó. Hầu như mọi gia đình từng dọn vào đây đều có thành viên biến mất không dấu vết. Đại mỹ đọc mà người cứ nổi da gà. Cô lập tức liên hệ người hàng xóm nữ và từ cô ấy xin được địa chỉ của mẹ Lợi Bối Ca. Kể từ khi Lợi Bối Ca chết đuối, bà lão trước mặt đã dọn vào sống trong ngôi nhà này. Nghe xong ý của đại mỹ, bà vội đưa cô vào trong nhà. Khi đại mỹ nhắc đến Lợi Bối Ca, bà lão sững người, rồi nói bà chỉ có một người con trai, chứ chẳng hề có người con gái nào. Đại mỹ tưởng bà đau buồn quá độ, không muốn nhắc lại chuyện cũ, nhưng nghĩ đến người chồng đang nằm liệt trên giường, cô vẫn không tìm được mà hỏi thẳng. Tuy nhiên bà lão vẫn nói trước quên sau. Ai ngờ khi bà lão đi rót nước, bà lại thủng thẳng hé lộ sự thật. Bà lão vừa mở miệng, một giọt nước mắt màu đen rỉ ra từ khóe mắt, nhưng bà có vẻ như chẳng hề hay biết, vẫn tiếp tục kể về lịch sử của ngôi nhà đó. Ngôi nhà không hại người, thứ thực sự giết người chính là mạch nước ngầm. Trước khi ngôi nhà được xây lên, nơi đó có một dòng sông Thủy Lý,
Bất cứ ai muốn đồng rơi xuống đó cùng điều ước thì điều ước sẽ thành hiện thực, nhưng để điều ước thành sự thật luôn cần phải trả giá. Nói đơn giản là một đời một. Nhiều năm trước, để cứu đứa con trai đang thoi thóp, bà đã không ngần ngại hiến tế cô con gái Lợi Bồi Ca. Hôm đó xảy ra, cậu con trai thực ra đã nghe thấy tiếng động, cô hiện dậy định chạy ra cứu chị, nhưng bà lão đã khóa cửa từ bên trong. Đành nhìn con gái bị dìm chết trước mắt, bà lão vừa dứt lời, lại bắt đầu ho rũ rượi. Đại Mỹ vội vừa lấy túi xách lao ra ngoài. Cô định gọi điện cảnh báo con gái tuyệt đối đừng lại gần hồ bơi, nhưng điện thoại không may bị ướt và không dùng được. Lúc này hồ bơi vốn đã tát cạn, đột nhiên trào lên một lượng lớn nước đen ngòm. Tiểu Song đang tắm cũng bắt đầu ộc ra nước đen từ miệng. Không lâu sau hai đứa trẻ về đến nhà, thì thấy cả ngôi nhà tối om, không một ánh đèn. Tiểu Đặc đang uống nước, chợt phát hiện nước trong ly bắt đầu dâng lên, như bị một thứ gì đó gọi về. Cậu bước ra hồ bơi, rồi Tiểu Đặc nghe thấy tiếng mèo kêu. A Thái tưởng con mèo đang ở trên phao bơi, liền đi theo tấm ván bước ra, rồi úp mặt xuống. Cô kéo phao bơi lên. Lúc này cậu hoàn toàn không hay biết, bộ máy kéo bạt đang từ từ khởi động. Đúng khoảnh khắc Tiểu Đặc túm được phao bơi, con quái vật bỗng kéo cậu rơi xuống. May thay Tiểu Y lao ra kịp, giật lấy cơ cấu bạt cứu cậu. Ngay vào khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, Đại Mỹ kịp thời chạy về, giúp con gái khống chế cơ cấu. Nhưng cô biết mình không thể cầm cự mãi được, nên sai Tiểu Y đi gọi cảnh sát, còn mình ở lại cứu người. Tiểu Y vừa định gọi, thì bị Tiểu Song đã bị ám bắt văng mất điện thoại. Tiểu Song từng bước tiến về phía Tiểu Y. Tiểu Y kinh hãi quay đầu bỏ chạy, nhưng bị Tiểu Song tóm lấy tóc lôi ngược lại. Trong cơn hoảng loạn cô vùng dậy, bị Tiểu Song giật đứt cả một lọn tóc. Tranh thủ lúc Tiểu Song đứng ngẩn ra, Tiểu Y chạy thoát lần nữa. Cùng lúc đó, Đại Mỹ không ngừng lặn sâu xuống hồ, cuối cùng tìm thấy con trai. Không ngờ đúng lúc cô ôm con định rời đi, khi ống kính lật ngược, Đại Mỹ mới nhận ra mình đang bơi ngược chiều. Lối thoát thực sự lại nằm ở phía dưới. Không dám chần chừ nửa giây, cô vợ ôm con bơi ngược lên. Nhưng ngay lúc cô đang tất tả giải cứu, Tiểu Song lặng lẽ hiện ra sau lưng. Anh lẩm bẩm trong điện rằng tình yêu cần có sự hy sinh, rồi siết chặt tay bóp của Đại Mỹ. Đúng lúc đó Tiểu Y xuất hiện, đập thẳng một gậy vào đầu anh. Khi Tiểu Song tỉnh lại, anh nằm phủ phục trên sàn không ngừng ộc ra nước đen, ánh mắt dần dần trở nên tỉnh táo. Giây tiếp theo Tiểu Đặc cũng tỉnh. Đúng lúc cả nhà chuẩn bị rời đi, nước đen lại bắt đầu trào lên từ miệng cống. Tiểu Đặc xuất hiện triệu chứng y hệt Tiểu Song trước đây. Giao dịch đã bắt đầu, hôm nay nhất định phải có một người chết ở đây. Nhìn những người thân trước mắt, Tiểu Song chợt hiểu ra tất cả. Không quay đầu nhìn lại, anh lao thẳng xuống hồ. Ngay khoảnh khắc sắp chìm hẳn vào lòng nước, anh đột nhiên ngoảnh lại nhìn gia đình. Tiểu Song dùng chính mạng mình để xoa dịu cơn thịnh nộ của dòng nước, đánh đổi lấy cơ hội sống tiếp cho Tiểu Đặc. Khi tất cả lắng xuống, Đại Mỹ quyết định ở lại nơi này cùng các con, vì một khi họ bỏ đi, sẽ lại có những người khác dọn vào. Bộ phim kinh dị này không dùng hình ảnh rùng rợn để dọa người, mà chủ yếu tạo ra áp lực từ tầng tâm lý. Phim vừa lột tả được cảm giác ngột ngạt của nỗi kinh hoàng dưới nước, vừa mượn lòng tham và sự ích kỷ của con người, để nhắn nhủ chúng ta một điều: cuộc đời không có đường tắt. Nếu cứ cố tình tham lam những thứ không thuộc về mình, thì rốt cuộc sẽ phải trả một cái giá đau đớn tột cùng.